Một trong những lý do tiêu tiền đúng cách chính là đây, đó là nẹp ngăn nước mưa. Nẹp có tác dụng ngăn nước mưa tránh chảy thành dòng trên tường, lâu ngày tạo thành những vệt ổ đen gây mất thẩm mỹ. Cách thi công cực kỳ đơn giản như hướng dẫn trên video mà ai cũng có thể làm được. Sau khi thi công, quý khách có thể sơn nẹp đồng bộ với màu sơn tường để có hiệu quả thẩm mỹ hơn. Với chi phí có thể nói là cực thấp so với tổng thể giá trị ngôi nhà, nhưng nẹp ngăn nước mưa mang lại công dụng cực lớn, giúp sơn tường của ngôi nhà của bạn luôn như mới. Quý khách có nhu cầu liên hệ 083 225 1988 ạ.